Chào mừng tất cả các bạn đã đến với channel của mình. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn game Mộng Hoàng Cung. Và cái game này cũng mới ra thôi, và mình đã chơi khi mà mới bắt đầu game, là game mới tải lên là mình tải về luôn các bạn. Thì cách đây cũng được gần hơn, nói chung là hơn 3 tuần nữa các bạn, cũng khá là lâu. Đây đang nhập vô đây nè. Thì cái này mình ít cài lắm, ít cài luôn. Cái này là rất là ít cài, bởi vì mình thường mình chơi rất là nhiều game mà quay rất là nhiều thể loại. Rồi đây là cái gì ta, cái nhân vật của mình, và mới có cấp 65 thôi các bạn. Cấp 65 nhé. Gì đó. Và mình phải thực hiện mấy cái hành động này nữa. Để tắt loa. Rồi, cái gì đấy? Rồi, Hoàng Phong Dương Ấn. Thì cái game này nếu mà các bạn không có chơi lâu á, mới vô chơi thôi á, thì sẽ không có giống như là không có thể mà hiểu được cái luật chơi, là cái cách chơi vậy đó. Rồi mình đi tăng cấp mấy con này để cho đánh mạnh hơn. Trời ơi cái nhóm. Trời ơi cái gì vậy? Rồi thì phải đi thu nhập cái này. Và mình rất là thích tâm tình với ông hoàng thượng. Để mình đọc nha. Sáng nay ở ngoài tịnh tư cư của Ái Phi, trẫm ngửi được mùi thơm. Chọn này vậy. Trước khi lên triều, sáng nay trẫm có đi ngang tịnh tư cư, vốn định thăm nhưng chính sự bận rộn. Ôi trời, đang chắc. Cái này đi mình thích nhõng nhẽo á các bạn, nhõng nhẽo cho mình thượng chắc được nhiều điểm hơn. Cái gì đây? Được rồi, ngoan, gần đây trẫm đã làm nhạc với nàng, trẫm sẽ đền bù cho nàng. Trời ơi. Rồi hết, yêu ghẹo. Ô cái này là rất là khó các bạn. Thường mình đánh cái này chưa ghẹo thử các bạn. Yêu. Đây. Giọng hát ngân nga. Ê, cái này chỉ chạm vào mấy cái phim. Hình như có manh mối. Giọng rất là dễ thương. Hình như có manh mối. Chị là chị chạm nhau đúng không? Mù chữ. Không nói cái gì. Hình như có manh mối. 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 Khi mà ông nói một câu ông nói hoài luôn. Hình như có manh mối. Mù chữ. Hình như có manh mối. Hình như có manh mối. Hình như có manh mối. Mù chữ. Mù chữ. Mù chữ. Hình như có manh mối. Giọng hát ngân nga. Hình như có manh mối. Mù chữ. Hình như có manh mối. Mù chữ. Mù chữ. Nói cái gì vậy ta? Hình như có manh mối. Giọng hát ngân nga. Chưa xong nữa hả? Thanh chữa lành trái tim. Đến gần hơn nào.
đến gần hơn nào. Nàng là người chữa lành trái tim. Hương sắc, đến gần hơn nào. Rồi xong. Trời, cái này chột gãy tay luôn á các bạn ơi. Mệt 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 mệt. Gì đây? Có cá. Rồi cái này chắc mình sẽ đi hẹn hò các bạn. Và mình sẽ đấu cho các bạn xem một màn, 2-3 màn cũng được nữa. Rồi đấu với ông nào đó không biết. Rồi đấu. Mà mình sẽ đợi người ta bên người ta phản công. Rồi quẹt lẻ. Mày cái thằng này nó phản công rất là mạnh luôn á. Và thường thì hay chết. Rồi sắp chết rồi. Mình mới nãy mình chưa có nâng cấp á, tại cái cấp nó cao quá. Rồi chết rồi các bạn ơi. Nó đánh một lần 4-5 phát luôn á. Sao mà đánh lại nổi được. Còn 3 con không cân nổi. Đánh không lại các bạn ơi. Rồi chết rồi. Xong thua rồi đó. Bỏ qua khúc này luôn đi, bực mình quá. Tại cái ông này đánh rất là mạnh, bởi vì càng cấp cao thì nó càng mạnh thôi. Mình cấp 66 nha các bạn. Nhưng mà những mạnh bá cháy. Bút mực vẽ nên giang sơn. Thằng này Ta không ăn nói quanh coi giống như họ. Có gì nói vậy thôi. khiêu chiến với con này hả? Trời ơi. Biết là đánh là nổi không nữa. Rồi có 3 con là dễ đánh. Rồi đánh. Đập Nhanh lên. Trời ơi. Nó có 3 con mà đánh gì mà dở chứ trời. Đánh mà nó đánh không nổi luôn á bạn. Mình đánh không có nổi, không có lại luôn. Thắng rồi, yeah. Mở rừng. Nên 66 rồi. Rồi, chắc cũng được rồi. Trời, rồi, chắc ủa khoan. Wow. Vô tùy tùng nó tiếp thôi. Quá trời luôn. Uống trà nhận bánh bao các bạn. Rung. Này nè. 88.000. Giáo huấn. Rồi mình rất là thích giáo huấn này nữa các bạn. 1, 2, 3. Mình chết mình nè. Cho mình chết. Đánh rất cái này rất là đã tay. Đã tay lắm các bạn. Xong. Các bạn đừng có quan tâm với mấy cái lời thoại mà nó nhắn như các bạn. Đừng có ngồi đó mà đọc mà không có coi cái clip của mình nha. Hết lần giáo huấn rồi. Trở về. Còn này nữa nè. Cái này. Rồi thú điền viên.
Rồi, và cái video của mình chắc đến đây cũng chắc cũng đã hết rồi các bạn. Rồi hẹn gặp các bạn vào clip sau nha. Ồ, mái tóc này đẹp quá vậy. Nè. Đấy xinh như tiên. Rồi xinh như tiên đấy. Rồi xong. Bye bye các bạn nha. Thì các bạn nhớ like, share và subscribe cho kênh của mình nha.